sinueuse aqueuse qui donne l'artère bronchique droite. L'artère bronchique, elle est satellite de la bronche, c'est-à-dire qu'elle chemine avec la bronche. Et puis, on a des branches costales, intercostales, qui naissent du même tronc artériel. Đây là hình ảnh của trục mạch số hỏa xoắn lên, và đây là cái thân chung của động mạch phế quản và động mạch liên xương phải. Thì các anh chị thấy là động mạch thân chung nó đi ra đây và nó có cái nhánh ở động mạch phế quản, nó đi xuống và đi về tất cả các cái vùng tưới máu dưới này. Cái đoạn này thì nó hơi dặn, nó hơi ngoằn ngoèo, nhưng mà đi xuống nó cũng cắt ra các cái nhánh với các nhánh nhỏ để tưới máu ở vùng này. Tuy nhiên ở đây các anh chị thấy nó có cái xuất phát ra một cái nhánh của động mạch liên xương, và từ đấy nó đi ra nuôi ở các phổi nang xương. Alors, on peut aussi avoir des artères systémiques non bronchiques qui vont être des artères thoraciques internes, des artères costales, des sous-clavières, des artères diaphragmatiques. En fait, ces artères sont des artères systémiques non bronchiques et en fait, on va faire la différence parce que leur trajet n'est pas parallèle à celui des bronches, contrairement aux artères bronchiques qui ont un trajet qui est parallèle à celui des bronches. Et en fait, elles pénètrent le parenchyme pulmonaire, le plus souvent de manière contiguë à une pathologie pleuroparenchymateuse inflammatoire chronique. Và như vậy thì chúng ta cũng có một số các cái động mạch hệ thống nằm ở vùng lồng ngực mà không thuộc hệ thống của động mạch phế quản. Nó bao gồm có thể là động mạch ngực trong, động mạch liên xương, động mạch phía đòn, động mạch của dây chằng, các cái dây chằng trong phổi hoặc là động mạch khoanh. Thì tất cả những cái động mạch này nó thuộc hệ thống của động mạch hệ thống chứ không phải là của hệ phổi, và tức là nó không liên quan tới cái quá trình chức năng trao đổi khí và cái thường gặp nhất. Simplement pour rappeler qu'entre T3 et T8, la moelle spinale, elle est perfusée par une ou deux artères radiculo-médulaires antérieures. Et en fait, on ne n'y voit pas ces artères spinales. L'artère spinale, sur le scanner, on ne n'y voit pas. Par contre, quand on va emboliser, faire une embolisation artérielle bronchique, il faut absolument voir ces artères spinales. Parce qu'en fait, il ne faut surtout pas emboliser ces artères spinales, sinon votre patient va avoir une paralysie. Donc c'est une artère que vous ne pourrez pas voir au scanner et qu'il va falloir absolument repérer en artériographie. Thì về cái cùng bệnh trong giải phẫu với trong cái từ T3 đến T8 thì các anh chị sẽ thấy có cái xuất hiện về các cái động mạch rễ, tủy rễ trước ở trên cái khu vực này. Trong khi đó cái động mạch phế quản mình nó khoảng T5, T6. Cái nhất, cái thứ hai anh chị lưu ý đó là bình thường mình sẽ không thấy cái động mạch cột sống, động mạch của cột sống trên cái các vi tính mình sẽ không thấy. Tuy nhiên trong trường hợp mà mình có tổn thương ở phổi, mình cần phải nút mạch, động mạch phế quản, bắt buộc là mình phải tìm ra thấy được cái động mạch này, đặc biệt là trên hình ảnh của trục mạch. Bởi vì khi mà các anh chị mà lỡ nhầm tức là can thiệp vào cái động mạch đột sống này thì bệnh nhân sẽ bị liệt. Voici un exemple en artériographie. Vous voyez ici, c'est l'artère spinale antérieure. Vous voyez, elle est toute petite et par contre, il faut absolument la repérer en artériographie. Vous voyez, là, elle naît d'un tronc broncho-intercostal droit. C'est une petite branche de ce tronc artériel. Et en fait, si on va emboliser et qu'on embolise cette petite branche, le patient sera paralysé. Thì ở đây là một hình ảnh minh họa. Đây là các anh chị thấy cái thân này là thân chung của động mạch phế quản và động mạch liên xương. Đây cái thân chung của phế quản và liên xương. Đây nó đi ra. Thì cái động mạch cột sống trước của mình á là rất nhỏ xí ở đây, mà đây là cái nhánh ở đây, tức là nó xuất phát từ cái chỗ thân chung này và nó đi ra. Thì nếu giả sử các anh chị có cái cắm cái mạch, cái nút mạch ngay ở đây, thì cái thằng này nó sẽ bị tắc liệt và đương nhiên là bệnh nhân sẽ liệt ngay. Un autre exemple, ici, vous voyez qu'on est sur une artère bronchique droite aussi, et en fait,
si vous regardez bien, ici, il y a l'artère spinale antérieure qui est très rectiligne et très centrale. Donc méfiance, si vous allez emboliser ce patient, il faut aller au-delà de cette artère pour ne pas paralyser le patient. Đây cũng là một cái ví dụ tương tự, chúng ta có cái nhánh nó rất là nhỏ, đây là một số nhánh rất là nhỏ. Nếu các anh chị trong quá trình làm nút mạch á, mà lỡ nút luôn ở phía dưới này thì nó sẽ mất đi hình ảnh đó và chúng ta sẽ có bệnh nhân bị liệt. Alors pourquoi s'intéresser aux artères bronchiques, ces toutes petites artères? Et parce que en fait, ça va être les artères qui vont être à l'origine, dans 90% des cas, des hémoptysies. Cô đặt ra câu hỏi với chúng ta là tại sao chúng ta lại phải nghiên cứu nhiều về động mạch phế quản như vậy, thì câu trả lời chính là nó xuất huyết. Tức là chúng ta thấy là có đến 90% trường hợp các cái ho ra máu đều có nguồn gốc từ động mạch phế quản. Donc la définition de l'hémoptysie, c'est une expectoration de sang frais qui vient des voies respiratoires sous-glottiques. Về cái định nghĩa của ho ra máu á, có nghĩa là các anh chị sẽ có cái sự thoát ra ngoài của máu tươi qua cái đường miệng mà từ cái đường hô hấp nó nằm dưới cái hô họng. On distingue l'hémoptysie symptôme qui est modérée, le plus souvent sur plusieurs jours et qui n'est pas très grave, de l'hémoptysie maladie qui met en jeu le pronostic vital. On a une mortalité de 50% si on ne contrôle pas le saignement. Et en fait, l'hémorragie, elle est modérée, mais elle est répétée. Mais parfois, elle est massive, jusqu'à plus de 100 ml par 24 heures. Donc c'est ces patients-là qu'il va falloir traiter. Tức là trong cái mà ho ra máu này mình có hai thể mà mình phải phân biệt được. Cái thể thứ nhất là ho ra máu của triệu chứng ấy, thì nó có mức độ ho ra máu trung bình, thường gặp trong vài ngày liên tục kéo dài như thế. Cái trường hợp thứ hai là ho ra máu bệnh lý, thì ho ra máu bệnh lý là nó có cái nguy cơ để ảnh hưởng đến tính mạng bệnh nhân, tỷ lệ tử vong đến 50%, và nó không rất là khó để mà kiểm soát cái tầm máu. Và các anh chị thấy rằng là cái này á, về mặt biểu hiện sang thì nó thường là ho ra máu vừa phải như nó lặp đi lặp lại, và có khi nó ho ra máu nhiều, tức là 100 đến 400 ml trong vòng 24 giờ. Et le risque de décès, en fait, il n'est pas lié à la déglobulisation du tout, il est lié à l'asphyxie. En fait, le patient va remplir ses poumons de sang. Les alvéoles vont se remplir de sang, il va inhaler le sang et c'est ça qui entraîne le décès. Tức là ở đấy thì các anh chị thấy rằng là trong cái trường hợp của ho ra máu bệnh lý này thì bệnh nhân cái nguyên nhân của bệnh nhân tử vong nó không phải là do thiếu máu mất máu, mà cái nguyên nhân tử vong chính là do các cái phế nang bị lấp đầy bởi huyết, tức là nó xuất huyết phế nang máu ngập vào trong các cái phế nang và làm bệnh nhân không có trao đổi được và siêu hấp. Alors, dans 90% des cas, l'hémoptysie vient des artères bronchiques. On a une zone d'inflammation chronique, du coup la circulation pulmonaire est réduite ou occluse, et du coup les artères bronchiques vont proliférer et se dilater pour assurer une vascularisation. Du coup, on peut avoir une érosion par des agents bactériens ou une hémoptysie par augmentation de la pression sanguine dans ces vaisseaux. Tức là 90% trường hợp là cái xuất huyết từ nguồn gốc động mạch phế quản. Thì ở đấy tôi có cái giải thích là tức là từ một cái vùng viêm màng tính của nhu phổi thì sẽ dẫn đến cái tưới máu của cái phế nang, tuần hoàn phổi ở tại cái đó nó sẽ bị giảm đi hoặc là nó bị tắc nghẽn. Thì từ chỗ giảm đi và tắc nghẽn á, đặc biệt là tắc nghẽn thì nó sẽ có cái sự giãn nở ra của cái nhánh động mạch phía trước đó, và sau đó thì nó có thể là vì những cái cơ chế như là tiêu hủy, phá hủy do các nguyên nhân của vi khuẩn hoặc là tăng áp lực của mạch phổi, tăng áp lực động mạch phổi, thì vì những cái cơ chế này thì nó bắt đầu vỡ các mạch máu ra và bệnh nhân ho ra máu. Seulement dans 5% des cas, l'hémoptysie sera d'origine artérielle pulmonaire. Và chỉ có 5% trường hợp là cái xuất huyết ho ra máu có nguồn gốc từ động mạch phổi, mà 90% là động mạch phế quản. Alors, la démarche diagnostique en cas d'hémoptysie, c'est d'évaluer
L'important, c'est le risque vital éventuel, ça sera la clinique. Localiser le site d'hémoptysie, ça sera la place du scanner. Trouver la cause de l'hémoptysie et le mécanisme le plus probable, ça sera l'angioscanner et la fibroscopie. Và để mà cái chẩn đoán các cái định hướng để chẩn đoán thì các anh chị thấy là mình sẽ có một số cái mục tiêu. Cái thứ nhất là mình đánh giá cái mức độ trầm trọng của cái đe dọa đến tính mạng của bệnh nhân, như các cái dấu hiệu lâm sàng, dấu hiệu sống đến lâm sàng của bệnh nhân. Cái thứ hai là chúng ta sẽ phải xác định được cái vị trí mà nó chảy máu thì chụp các cái tính. Và thứ ba là tìm các cái nguyên nhân của cái chảy máu cũng như là cái cơ chế của cái chảy máu này, của cái hóa ra máu này để chúng ta tìm theo. Thì lúc đó mình kết hợp giữa lâm sàng, X-quang cũng như là chụp cắt được cái mạch máu hoặc là soi. Alors, il faut commencer par localiser le saignement. Alors, le cliché thoracique, la radiographie, a un très pauvre rendement. Il est normal ou non localisateur dans 17 à 80% des cas selon les séries. Donc, c'est très très variable. Il ne va pas nous servir à grand chose, si ce n'est pour suivre le patient. Mais dans la démarche diagnostique, la radiographie thoracique ne servira à rien. Là trong cái mà chẩn đoán này á, thì đầu tiên để mà định vị chảy máu thì câu hỏi đặt ra đó là có nên chụp X-quang phổi hay không. Thì thực ra trên một cái X-quang phổi á là nó có cái câu trả lời rất là thấp, thì cái khả năng mà trả lời được cái câu hỏi của chúng ta sẽ rất là thấp. Nó trả lời là bình thường hoặc là không định vị được cái vị trí của chảy máu trong 17 đến 84% trường hợp. Nó có giá trị trong trường hợp là cần dùng hắn để mà theo dõi bệnh nhân này sau một vài tiếng hoặc sau những tiếng hoặc gì đó thì để mà so sánh đối chiếu với trước đó là mình theo dõi trên X-quang. Vậy thì trong trường hợp mà họ đang có một cấp tính cần chẩn đoán thì cái phim X-quang phổi thẳng không có giá trị gì hết. Plus intéressant, c'est la fibroscopie bronchique, puisque la fibroscopie va permettre de latéraliser le saignement dans la majorité des cas. Nous dire si le patient saigne à droite ou à gauche. Et puis surtout, ils ont des outils hémostatiques, c'est-à-dire qu'en faisant la fibroscopie, ils vont pouvoir mettre du traitement vasoconstricteur pour arrêter le saignement. Tức là cái phương pháp thứ hai đó là cái soi phế quản. Thì trong cái soi phế quản này cho phép chúng ta xác định được cái chảy máu vì bị chảy máu trong 49 đến 92% trường hợp, và việc là khi cái trường hợp mà cái phim X-quang là bình thường thì mình chẩn đoán được nhiều hơn. Trong trường hợp mà có chúng ta sử dụng thêm các phương pháp để mà gọi là cầm máu thì mình dùng các cái chất mà nó có mạch hoặc là chai rửa phế quản và các cái bóng để chúng ta cầm máu. Beaucoup plus intéressant, ça va être le scanner thoracique, puisque normalement dans la totalité des cas, il va pouvoir localiser le saignement. Et puis surtout, il faut le faire avant la fibroscopie, parce que si les pneumologues font un lavage, nous on va être embêtés au scanner. Et ce qui est très important, c'est qu'il faut un scanner injecté au temps artériel systémique. On va voir des artères bronchiques qui sont des branches de l'aorte. Donc c'est un angioscanner thoracique, mais au temps aortique. Như vậy là để đối với kỹ thuật cắt lợi cái tính thì các anh chị sẽ thấy là nó giúp định vị được gần như là một số trường hợp là 100% trường hợp các cái ca chúng ta đều xác định được cái vị trí chảy máu, có khi thì nó ít hơn một tí. Và đương nhiên chúng ta phải làm trước khi làm nội soi, bởi vì thường họ làm nội soi xong họ xúc rửa phế quản á, họ rửa xong rồi lúc đó có dịch ở trong thì mình lại rất là khó chẩn đoán trên cái nên là cắt lợi cái tính. Và đặc biệt quan trọng nhất trong cái protocol của cắt lợi cái tính mạch máu của lồng ngực, cái angio scan của cái lồng ngực á, là các anh chị phải chụp ở thi động mạch sớm, tức là thi động mạch muộn, tức là động mạch của động mạch hệ thống á. Vì cái động mạch phế quản nó là xuất phát từ động mạch hệ thống, xuất phát từ động mạch chủ ngực, thì không phải là nó từ chính phải mà theo động mạch phổi đi lên, nên là các anh chị phải chụp ở thi động mạch muộn. Donc ici, c'était un patient qui avait une hémoptysie, qui résistait au traitement, et vous voyez bien
que en fait le problème est surtout dans son lobe moyen, que son hémorragie en fait c'est au niveau du lobe moyen à droite et c'est pas une hémorragie à gauche. Donc déjà on sait qu'il saigne ici de son lobe moyen. Il y a du verre dépoli et on voit bien qu'il y a un comblement des alvéoles. Và trên hình minh họa này thì các anh chị thấy là thứ nhất là mình thấy hình ảnh của kính mờ, đồng thời hình ảnh của cái động mạch phổi ở cái chỗ này thì các anh chị thấy rằng cái vị trí xuất huyết nó sẽ nằm ở tùy giữa. Donc on m'a appelé et j'ai demandé à l'interne de faire un scanner injecté. Và khi tức là cái phim này thì lâm sàng mà gọi cho cô thì cô đặt vào gì là yêu cầu nội dung là chụp ngay cái khi có thuốc mà ở cái khi động mạch. Et voilà le scanner qu'il a fait. Nên các bệnh tình mạch máu mà không thể dừng lại được mà quay liên tục các anh chị để xem thử cái cô. Et ça va pas, le protocole n'est pas le bon puisque c'est un temps artériel pulmonaire. Đây là cái thì động mạch mà quá sớm luôn, nó đang ở cái động mạch phổi. Thành ra là mình không phải. Et je ne peux pas voir les artères systémiques. Je suis désolée, ça va un petit peu vite, c'est depuis la mise à jour de PowerPoint. Donc on a refait le scanner. Tức là câu nói làm lại vì các bệnh tình khác. Tức là cái bối cảnh bệnh lý của bên Pháp nó gặp rất là nhiều cái nhồi máu phổi. Như vậy mà cái số tương dung nó họ những cái thì động mạch phổi sớm. Nhưng mà cái mình cần là cái động mạch phổi quản. Si vous regardez bien, hop, là on va passer les artères bronchiques. Nhìn cái phía dọc đấy này. Bạn nhấn nó không tin lại được. Voilà le scanner et l'artère bronchique droite qui est bien visualisée. Đấy là động mạch phổi quản bên phải. On a pris ce patient en artériographie et on est allé emboliser le lobe moyen. Nó bất thường ở chỗ đây đã được nút mạch. Alors, le scanner nous permet aussi d'évaluer la gravité du saignement, puisque si l'atteinte parenchymateuse en fait, l'atteinte parenchymateuse au scanner est corrélée à l'importance du saignement. Une atteinte de 3 lobes, c'est plus souvent associé à un saignement ultériorisé de plus de 200 mm. Cái cách là cái tĩnh mạch máu nó cũng giúp mình trong cái chuyện mà đánh giá mức độ nặng của xuất huyết. Đương nhiên cái lâm sàng là đã có rồi. Cái thứ hai nữa cũng nói rằng là cái mức độ mà cái nhu mô phổi bị lấp đầy bởi máu á, tức là xuất huyết đến thẳng mức độ đó thì nó cũng tương ứng với cái mức độ trầm trọng của cái chuyện xuất huyết chuyển hóa trong máu này. Thì nếu như một trường hợp xuất huyết Việt Nam mà nó chiếm hết toàn bộ cả bã huy của một cái phổi thì nó sẽ tương ứng với một cái xuất huyết khoảng mức 200 ml đến 24 giờ đến 48 giờ. Donc le scanner thoracique va nous permettre de localiser le saignement. On verra du verre dépoli et éventuellement une condensation. Va nous permettre d'évaluer la sévérité avec l'étendue des lésions d'hémorragie intra-alvéolaire. L'étiologie, est-ce qu'il y a une tuberculose, une dilatation de bronche, une tumeur. Et puis il va nous permettre de faire le bilan vasculaire pour voir les artères bronchiques et les artères systémiques non bronchiques. Et éventuellement, si besoin, les artères pulmonaires, mais enfin c'est surtout les artères bronchiques qui nous intéressent. Và với cái hình ảnh các cái tính thì chúng ta có được giải quyết được 4 mục tiêu. Thứ nhất là chúng ta định vị được vị trí tổn thương bằng cái hình ảnh của kính mờ hoặc là hình ảnh của đông đặc tế bào. Thứ hai là đánh mức độ nặng thì sự lan rộng của cái tổn thương xuất huyết phía nam thì nó sẽ giúp chúng ta định ứng cái mức độ nặng của xuất huyết. Cái thứ ba thì căn nguyên thì mình sẽ chẩn đoán được hoặc là trường hợp của lao hoặc là dạng phế quản hoặc là khối u thì nó cũng là các căn nguyên của xuất huyết. Và cái thứ tư đó là mình đánh giá về hệ thống mạch máu của lồng ngực thì nó là hệ thống bao gồm hệ thống động mạch phế quản, hệ thống động mạch chủ, động mạch hệ thống và không phải từ liên quan đến động mạch phế quản và các cái động mạch phổi trong hợp cân mình đánh giá được. Donc la technique, on va injecter du produit de contraste, 90 ml en moyenne,
Et puis on va faire un déclenchement automatique de l'acquisition dans l'aorte thoracique. Il nous faut un temps aortique. Par contre, je vous ai parlé de la variation de naissance de ces artères bronchiques. Donc il va falloir couvrir depuis les troncs supraortiques jusqu'au fil du rein, parce qu'il y a beaucoup de variations de naissance de ces artères bronchiques, donc il faut vraiment tout voir. Và như vậy thì các anh chị thấy là về mặt kỹ thuật á, protocol các anh chị thấy là sẽ tiêm trên 300 ml thuốc cản quang, 300 tiêm thuốc cản quang hàm lượng trên 300 mg iốt trên ml, với cái tốc độ tiêm là 3,5 đến 4 ml trên giây, và cái volume total là khoảng 90, đó là trung bình. Đương nhiên là mình phải dựa theo cái cân nặng của bệnh nhân và cái máy nữa. Cái thứ hai á, là chúng ta sẽ khởi phát chụp khi mà cái ngưỡng á, là 150 đơn vị Hounsfield ở cái đặt động mạch chủ xuống, động mạch chủ ngực xuống, tức là mình đặt cái roi ở động mạch chủ ngực xuống, và cái ngưỡng mình đặt ra là 150. Thì để ngang mức này thì mình đây là mình dùng bolus stacking, và để ngang 150 thì nó sẽ tập tiên. Và các anh chị lưu ý là hồi nãy cô có nói về cái biến thể giải phẫu cũng như cái ectopic, tức là chỗ động mạch phế quản nó xuất phát lạc chỗ rất là nhiều. Chính vì vậy là mình phải cắt từ cái khoảng trên cổ, là tức là cái chỗ của động mạch, các cái nhánh của động mạch cạnh cổ á, mà xuống đến hết cái phần của vòng hoành, vì nó có rất là nhiều cái biến thể giải phẫu về cái vị trí xuất phát của động mạch phế quản. Donc voilà le genre d'image qu'on peut avoir. Vous voyez, soit de la condensation, soit du verre dépoli, soit même un aspect un peu de bronchiolite, de nodule centrolobulaire. Vous voyez bien qu'en fait c'est plus important ici, donc le saignement doit être plutôt ici qu'au niveau du lobe inférieur. Ici ça doit être simplement de l'inhalation. Tức là về để mình định vị cái vị trí của nó xuất huyết á, thì các anh chị cũng nhìn vào các cái hình ảnh. Đương nhiên cái tổn thương nó sẽ xuất hiện là các cái xuất huyết phía nam, các hình ảnh của tổn thương phế bào nó lấp đầy bờ dịch. Thì các anh chị sẽ thấy ví dụ đấy mình cũng có hình ảnh của tổn thương phế bào đấy mình cũng có, nhưng mà cái này đầm độ thấp hơn, và ở đây có vùng đầm độ mạnh hơn, cao hơn. Thì đương nhiên mình sẽ định hướng rằng nó có thể xuất hiện ở cái vị trí này, và nó làm đông đặc cái phía nam ở chỗ này nhiều hơn. Còn cái phần nửa sau này á, là nó do mình hít vào, tức là bệnh nhân khó ra ra sau đó hít vào là nó vào cái phía nam khác. Thì các anh chị lưu ý là cái này nằm ở hội chứng phế bào, cho nên là vách liên tiểu tuy là nó ngắn chặn lại, thì nếu như mà mình để cho nó tự chảy quá theo cái cơ chế của hội chứng phế bào thì nó không chảy qua cái vách liên tiểu tuy. Tuy nhiên đấy là vì nó sặc lên các cái phế quản lớn, xong nó sặc xuống, nó hít vào, thành ra là cái thùy bên cạnh nó cũng bị. Alors le scanner va nous permettre aussi de trouver la cause de l'hémoptysie, qui sont multiples. Mais en fait, il y a 3 étiologies qui représentent plus de 2/3 des causes d'hémoptysie: la tuberculose, la dilatation de bronche et le cancer bronchique. Và như vậy là chúng ta sẽ đi tìm kiếm cái nguyên nhân của cái xuất huyết ho ra máu. Thì chỉ đến 2/3 trường hợp là 3 cái nguyên nhân thường gặp này. Thứ nhất là lao, thứ hai là giãn phế quản, thứ ba là ung thư phế quản. Ici, un exemple de tuberculose active avec une image cavitaire qui était à l'origine d'une hémoptysie. Ici, c'était une tuberculose post-primaire avec notamment un aspergillome bilatéral. Như vậy ở bên này á, các anh chị thấy là hình bá bên trên này là hình ảnh của một cái hang lao, cái tổn thương lao mà tiến triển nó đang hoạt động á, tức là nó có vừa có hình ảnh hang, vừa có cái tổn thương dần lột mà trung tâm tiểu thùy, thì ba cái tổn thương này là lao tiến triển. Những cái dưới này á, là các anh chị thấy một cái vùng phổi bị tổn thương ở đây, đây có hình ảnh của một cái hang mà có cái liêm tí, bên này cũng vậy, một cái phổi rất là to, em hình ảnh liêm tí. Thì cái này là của cái aspergillome, của cái nấm phổi aspergillus mà cả hai bên. Ici un exemple de dilatation de bronche avec, vous voyez, un foyer hémorragique ici, et également ici chez ce patient qui avait une dilatation de bronche. Et ici un patient qui a un cancer bronchopulmonaire avec une hémorragie autour de son cancer. Thì đây là hình ảnh của dạng phế quản, dạng phế quản dạng kèm theo một cái vùng mà có cái xuất huyết phía nam ở đây,
bên này cũng vậy, có dạng phế quản và có các hình ảnh xuất huyết. Đấy là hình ảnh của cái ung thư phế quản, một khối rất là lớn. Bên cạnh nó có cái vùng của cái xuất huyết. Ici, un patient qui a une mucoviscidose, vous voyez une importante dilatation bronchique et avec des comblements. Et vous voyez les importantes dilatations de bronches qui sont inflammatoires de manière chronique et du coup on va avoir une hypervascularisation bronchique. Ở đây một trường hợp mà bệnh mucoviscidose nhưng mà đến đêm là bệnh nhân có dạng phế quản rất là nhiều, rất là rõ. Mặc dù nó không đủ nhưng mà nó giảm ra để ngoài như thế này. Đây là hình ảnh của cái xuất huyết phế nang đây, rồi hình ảnh mờ đây. Et voici du coup le scanner du patient qui a la mucoviscidose, où vous voyez très bien les artères bronchiques qui partent, ici avec un tronc bronchique intercosto-bronchique droit, et vous voyez la reconstruction avec la naissance des artères bronchiques ici. Ở đây một trường hợp các anh chị thấy là động mạch phế quản bên trái nó xuất phát ở đây. Đây. Toujours un patient qui a une mucoviscidose, où on voit l'atteinte bronchique. Bệnh mucoviscidose có ảnh hưởng tới phế quản. Et voilà ces artères bronchiques où ici on a un tronc commun, vous voyez, c'est une seule naissance et une artère droite, une artère gauche. On a un tronc bronchique droit-gauche. Và ở đây là có một cái trường hợp là thân chung của động mạch phế quản hai bên, tức là có cái thân chung nó có một phía xuất phát thôi, nó đi ra nhưng mà nó có một nhánh có bên phải và một nhánh có bên trái. Cái thân chung của động mạch phế quản phải và trái. Donc, pour la prise en charge, en fait, les patients sont hospitalisés immédiatement quand ils présentent une hémoptysie. Et la prise en charge, c'est avec les urgentistes, les réanimateurs, les pneumologues, les chirurgiens thoraciques et les radiologues. Le traitement, c'est l'embolisation bronchique pour les hémorragies massives ou pour les hémorragies qui persistent après échec du traitement médical. Với cái mà thái độ xử trí thì mình đầu tiên mình phải đánh giá cái sống của bệnh nhân, và bệnh nhân phải nhập viện ngay lập tức. Trong trường hợp mà có ho ra máu thì tiếp cận và chẩn đoán cho bệnh nhân này và có cái xử lý thì bao gồm cả cấp cứu, hồi sức, bác sĩ nội hô hấp, phẫu thuật viên lồng ngực và chẩn đoán nhận. Cả 5 bác sĩ này thì có hội chẩn và xử lý cho bệnh nhân. Tiếp theo nữa cái phần điều trị đó là sẽ có nút động mạch phế quản. Trong cái trường hợp thứ nhất là ho ra máu dữ dội, số lượng rất là lớn, nặng, và cái thứ hai là cái ho ra máu mà nó trường diễn kéo dài và nó thất bại sau điều trị nội khoa. Si on a une lésion focale qui est responsable de l'hémoptysie, on va emboliser. Ça correspond à un traitement symptomatique. Avant de prendre un traitement adapté, antibiotique ou quoi, et éventuellement une chirurgie. Si la lésion est diffuse, comme dans la mucoviscidose, où ce patient est inopérable, l'embolisation correspond à un traitement palliatif, juste pour arrêter le saignement, mais pas curatif. Tức là ở đây chúng ta có, nếu mà chúng ta thấy hình ảnh tổn thương nó khu trú thì chúng ta sẽ nút mạch để mà điều chỉnh tại chỗ đó. Sau đó chúng ta có thể điều trị hỗ trợ, điều trị phù hợp hơn, thậm chí là có thể là phẫu thuật để mà điều trị cái căn nguyên của cái xuất huyết đó. Trường hợp thứ hai là nếu cái tổn thương nó lan tỏa hoặc là bệnh nhân không thể mổ được thì chúng ta sẽ nút mạch và các điều trị hỗ trợ kèm theo, ví dụ như là điều trị chống đông. Attention, toujours l'artère médulaire antérieure, je vous rappelle, ici, l'artère qui donne, qui alimente la moelle, elle n'est pas vue au scanner et il faut absolument la voir avant d'emboliser. Tức là như cô nói, trường hợp cần lưu ý lúc nãy là cái động mạch đột sống trước động mạch tùy trước là mình không thấy được cái này cắt được cái tính. Chính vì vậy là chúng ta khi mà trước khi nút mạch chúng ta khi mà chụp mạch lên
phải thực sự lưu ý tìm xem thử có cái động mạch tủy trước hay không, nó xuất phát từ cái nhánh động mạch phổi hay không, và phế quản hay không. Nếu không mà mình nút mạch ở đây cái là bên đi là bệnh nhân liệt luôn. La prise en charge de ces patients, quand on a réalisé le scanner, on va pouvoir faire un cathétérisme qui sera guidé par le scanner. On voit jamais, moi j'en ai jamais vu, d'extravasation. On ne voit pas de saignement actif, mais on voit plutôt une hypervascularisation inflammatoire. Et on recherche la spinale antérieure et on va emboliser avec des microparticules. Và như vậy thì để trong cái điều trị á, chúng ta sẽ có là đặt catheter, tức là chụp mạch tròn lọc và cái nút mạch tròn lọc, đặc biệt là ở những cái vùng mà có tăng cái tưới máu đấy. Thì khi mà thấy cái thoát mạch mà sẽ có chủ yếu là thấy tăng cái tưới máu ở vùng đó thôi. Donc on utilise des microparticules qui sont des petites billes et en fait on va emboliser le tronc bronchique avec des petites billes dans la zone qui saigne, pas les autres, que la zone qui saigne. Tức là trong cái sản xử lý này á, thì người ta có thể sử dụng các cái ví hạt để mà nút mạch á, để đưa vào trong đó để nút mạch làm tắc cái động mạch phế quản đang chảy máu đó. Donc voilà, ici c'était un tronc commun droit-gauche. Et vous voyez que le cathétérisme n'est pas toujours facile parce que quand l'aorte est aussi sinueuse, il faut arriver jusque-là et ensuite aller dans les petites branches. Donc c'est pas toujours évident. Và trong cái này thì tiến sĩ Bình là hiểu rõ nhất, bởi vì trong cái quá trình thực hiện thao tác á, cái động mạch như khi mình ngoan ngoèo đi mà động mạch tròn lọc và đi một mạch tròn lọc á, thì đi vào tầng trong sâu và nó đôi khi nó không dễ đi vào tầng trong này vì cái chỗ xuất hiện nó rất là xa. Voici ici un patient qui avait un cancer pulmonaire et qui a fait une hémoptysie massive à côté du cancer. On est allé cathétériser l'artère et on est allé emboliser cette zone qui était très vascularisée, qui était à l'origine du saignement. Và trong trường hợp cái này là cái ung thư phế quản thì nó có cái nhánh động mạch ở đây cho nên là nó bị ăn mòn và nó xâm lấn ăn mòn và nó xuất huyết rất là nhiều và một lần nút mạch khu vực này. Un autre exemple où vous voyez ici, on a une hémorragie importante et on va cathétériser les artères bronchiques. Et vous voyez qu'il y a plusieurs zones hypervascularisées qui sont à l'origine du saignement. Ví dụ lâm sàng khác, tức là ở đây mình có hình ảnh của xuất huyết, của kính mờ và của đông đặc. Vùng xuất huyết là ở đây. Thì khi mà chụp động phế quản lên á, có giảm phế quản khi chụp động mạch lên á, thì các anh chị thấy là ngoài cái vùng xuất huyết ở đây cũng còn, bên đây cũng còn nữa, nên nó có rất là nhiều vị trí. Alors l'embolisation, ça marche très bien puisqu'on a un succès immédiat entre 70 et 90%. S'il y a une récidive précoce, il faut se demander si c'est pas une artère pulmonaire qui est à l'origine du saignement, si on n'a pas une anastomose avec une artère qu'on n'a pas vue. Généralement, on n'a pas de récidive du saignement dans le premier mois, dans la grande majorité des cas. Par contre, on peut avoir dans un cas sur deux une récidive à long terme, puisque souvent on ne traite pas la pathologie causale. Je pense notamment à la mucoviscidose. Tức là trong cái mà thì kết quả thì thường là nó có hiệu quả ngay khi mà mình nút mạch được một cái là bệnh nhân hết chảy máu liền, cho đến 70 đến 90% trường hợp mà gọi là hóa máu tái phát rất là sớm á, thì các anh chị phải đặt cái câu hỏi ra là nó có phải là nó xuất phát từ động mạch phổi không? Tức là ý là mình chẩn đoán chưa đúng á, hoặc là nó có cái vòng thống nối với cái động mạch phế quản, giữa động mạch phế quản này để khác hay không, hoặc là có những cái phần mà xuất huyết mà mình không nhìn thấy, hoặc là không có vòng trong phế quản khác không? Đây là những câu hỏi đặt ra. Hoặc là nó nếu mà gọi là hiệu quả thì nó sẽ không có sự tái phát sau khoảng 1 tháng. Còn trường hợp là
gọi là tái phát mà ở thời gian xa hơn á, thì có thể từ 1 tháng đến 46 tháng trong khoảng 10 đến 52% trường hợp. Thì cái này là thường là do khi mà mình đúng mạch, mình đúng cái điều kiện ở đó thôi, thì mình chưa điều trị triệt để nguyên nhân thì nó có thể là tái phát lại nếu hay gặp trong cái mucoviscidose. Les complications, mais c'est surtout l'ischémie médulaire. Il faut faire attention. Parfois douleur thoracique, mais finalement la douleur thoracique elle est transitoire, c'est pas très grave. Et puis quand on regarde les autres complications, elles sont pas très fréquentes, mais il faut faire attention à celles-ci. Cái biến chứng của cái nút mạch cái cột này á thì thường gặp nhất của bố đỏ lên hơn đó là cái thiếu máu tủy, và mặc dù 1,4 đến 6,5% trường hợp thôi, nhưng mà nó có nó xảy ra và nó nặng. Cái thứ hai là đau ngực á, đau ngực thì nó thường thoáng quá, cái tỷ lệ gặp nhiều hơn, nhưng nó chỉ thoáng quá thôi, không quan trọng gì hết, và có thể là khó nói thoáng quá, khó nuốt. Ici, c'était un exemple d'une patiente qui avait une infection chronique avec une nécrose centrale, une image abcédée dans son poumon. Ở đây có một ví dụ của bệnh nhân có một tổn thương dành như là một áp xe ở trong cái phổi. On a fait un scanner et regardez, en fait, il y avait une hémoptysie, mais en fait, ici, c'était un faux anévrisme développé au dépend d'une artère pulmonaire et pas d'une artère bronchique. Thì khi mà chụp cái động mạch phế quản lên á, chụp động mạch trong cái tĩnh mạch máu lên á, thì các anh chị thấy là đây là có một cái túi giả phân mạch mà nó có nguồn gốc từ động mạch phổi chứ không phải là động mạch phế quản. Donc il faut se méfier parce que c'est des fois ça peut être au dépend de l'artère pulmonaire. Như vậy thì cô dặn là mình phải rất là lưu ý, bởi vì nhiều khi có 10 lần mình thành công hết, nhưng mà đôi khi nó có một trường hợp nó biến thể nhập khẩu không kiểm soát được. En conclusion, il faut connaître l'anatomie classique mais aussi les variantes et surtout faire correctement le scanner. Il faut un temps artériel systémique aortique. Toujours travailler avec les pneumologues, les réanimateurs et les urgentistes et faire un angioscanner qui va nous permettre le bilan, la localisation et l'étiologie. L'embolisation, attention à l'artère médulaire et en tout cas ça marche très bien. Và để kết luận thì như vậy là chúng ta phải biết được cái giải phẫu kinh điển của cái động mạch phế quản, nhưng mà cũng phải nắm luôn các cái biến thể giải phẫu vào những cái tình huống mình có thể gặp được. Phải làm cái protocol cắt lấy cái tĩnh mạch máu cho nó đúng, tức là ở cái thi của động mạch chủ á, chứ không phải là thi của động mạch phổi, tức là thi động mạch nguồn đấy. Và các anh chị nhớ là khó ra máu á, thì mình phải có cái sự tiếp cận đa chuyên khoa để mà chẩn đoán. Angioscan là cái kỹ thuật mà quan trọng nhất để nó chẩn đoán, chúng ta đánh giá được mức độ nặng, mức độ vị trí chảy máu căn nguyên, cũng như là cái bên trong mạch máu để chúng ta đánh giá và có thái độ xử lý nó đúng. Nút mạch là cái phương án điều trị tốt nhất, nhưng mà phải lưu ý với đến biến chứng đó cái động mạch tủy. Và nếu như có cái tổn thương mắc khu trú thì chúng ta sẽ nút mạch để điều trị tiền trước, và tổn thương lãng toàn thì nút mạch và điều trị hỗ trợ thêm. Merci beaucoup. Cũng khá buồn thôi, cho nên là chúng ta có 5 phút để hỏi với các anh chị em. Còn ai có câu hỏi gì thì cứ sau, tức là sau phần tổng kết thì nếu một số anh chị em có câu hỏi riêng cho cô thì có thể gửi lại sau để khỏi ảnh hưởng tới tất cả người. Thì nhân đây hai cũng xin nhầm lên một tí nữa là thứ nhất là do cái seminar ngày hôm nay